Cô Lan rất thích ăn táo. Cô ấy mỗi ngày đều ăn 2 quả táo. Buổi sáng, cô Lan ăn 1 quả. Buổi chiều, cô ấy ăn 1 quả nữa. Một ngày nọ, cô ấy muốn ăn táo, nhưng ở nhà đã hết táo rồi. Cô ấy muốn đến cửa hàng trái cây mua táo. Con chó của cô ấy cũng muốn đi cùng. Cô Lan và con chó cùng đi mua táo. Cô Lan ở bên trong cửa hàng mua táo. Cún con đợi ở ngoài. Trong cửa hàng có rất nhiều táo. Có táo Pháp, có táo Mỹ, có táo xanh, có táo đỏ. Táo Pháp 40.000 một cân. Táo Mỹ 50.000 một cân. Cô Lan ăn thử 1 quả táo. Cô ấy nghĩ táo rất ngon. Cô ấy nói: "Chị ơi, cho tôi 1 cân táo Pháp, 1 cân táo Mỹ." Cô ấy còn muốn mua một ít táo đỏ, một ít táo xanh. Nhưng cô ấy hết tiền rồi. Vì vậy, cô ấy không mua nữa. Cô ấy nói với cún con: "Tiếc quá." Cô Lan và cún con quay về nhà. Cô Lan vừa đi vừa hát. Hôm nay cô ấy có vẻ rất vui. Cô ấy đang nghĩ sẽ nấu gì bữa tối. Hay cô ấy nên đi ăn ngoài? Nếu đi ăn ngoài, cô ấy muốn đi với bạn thân của cô ấy. Cô ấy liền gọi điện cho bạn thân và rủ bạn thân đi ăn tối.